What's there to say? There's nothing but space in between you and I. Hello mọi người, video One Brand Makeup ngày hôm nay thì Trang sẽ sử dụng những sản phẩm đến từ hãng Alicia. Đây là một hãng mỹ phẩm Hàn Quốc chuyên về những sản phẩm lấp lánh glitter, cực kỳ xinh và cực kỳ óng ánh luôn. Phải nói là trong những hãng makeup Hàn Quốc thì Trang thấy hãng Alicia đầu tư nhất về cả bao bì lẫn giống như là chất lượng sản phẩm, đặc biệt là những sản phẩm nhũ mắt ha. Và makeup lúc ngày hôm nay thì Trang sẽ tập trung chủ đạo với những cái tông màu hồng đào, kiểu tông hồng nhưng mà cũng có thể áp dụng được cho những bạn da ngăm hoặc là da sáng hơn ha. Và bây giờ thì mình cùng bắt đầu video nha. Và bước đầu tiên thì Trang đã sử dụng kem nền của Bobbi Brown. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng son dưỡng trước ha. Thì đây là cái dòng son dưỡng lấp lánh long lanh cực kỳ xinh của Alicia luôn. Phải nói là packaging mọi người có thể thấy là từ vỏ bên ngoài cho tới cái thỏi son bên trong, cầm rất là chắc tay nè. Và cái thỏi son tuy là mọi người sẽ thấy những cái kim tuyến lấp lánh nhưng mà khi mà mình apply lên trên môi những cái hạt nhũ này rất là tự nhiên, tạo cảm giác căng mọng cho môi và môi mình siêu mềm siêu mượt luôn, nhưng mà rất là nhẹ môi, không có bị dính khó chịu. Và đến phần makeup mắt thì Trang sẽ sử dụng bảng mắt 4 ô này của Alicia. Thì cái bảng mắt này Trang thấy rất là dễ sử dụng nè, vì có 2 hộp màu nhũ và 2 hộp màu lì. Thì sẽ có 2 bảng khác nhau. Bảng số 1 là sẽ thiên về những cái tông hồng, cánh hồng khô. Bảng số 2 thì thiên về những tông cam đất hơn. Hôm nay thì Trang sẽ dùng bảng số 1 ha. Đầu tiên là Trang dùng một cái tông hồng đất, kiểu nó có một chút xíu ánh cam trong đó để tán khắp toàn bộ bầu mắt. Và chất phấn lì của Alicia cực kỳ đỉnh luôn, màu lên rất là đậm nè và cũng rất là dễ blend, rất là mịn, không có bị rơi rớt quá nhiều. Tiếp theo thì Trang sẽ dùng một cái tông hồng đỏ đất để nhấn sát phần mi mắt. Thì cái này mình sẽ dùng cái đầu cọ mà cái phần cọ nó bó chặt và ngắn hơn để mình có thể dễ apply sát chân mi hơn nha. Tiếp theo thì Trang sẽ dùng một màu lì tông hồng đất khác. Thì đây là một cái dual palette của Alicia, thì nó sẽ có một cái ô màu nhũ và một ô màu lì. Và những cái màu nhũ trong cái bảng này sẽ là dạng hơi dẻo dẻo nên là khi mọi người ấn tay vào thì sẽ thấy kiểu chất nhũ nó dẻo dẻo, nó giống như là dạng gel, nên là bám trên mí mắt rất là tốt, không có bị rơi rớt lung tung nè. Và cả 3 màu thì Trang thấy đều rất là xinh, rất là dễ sử dụng. Thì hôm nay Trang sẽ sử dụng màu số 01 là một tông cánh hồng khô, mình tán nhẹ ở phần phía trên bầu mắt một chút. Tiếp theo sau đó thì Trang sẽ dùng một cái nhũ mắt màu lẻ này, đây là cái tông nhũ vàng đồng rất là xinh. Thì cái nhũ này nó sẽ mịn hơn những cái nhũ kim tuyến khác ha, nên là Trang sẽ tán khắp bầu mắt luôn. Đó, mọi người có thấy không, chỉ cần một lần quẹt tay lên trên bầu mắt thôi là cái nhũ nó lên rất là đẹp rồi đó, và bám rất là tốt luôn. Và đừng quên nhấn ở phần góc trong mắt nữa nha. Tiếp theo là để thêm phần long lanh lấp lánh đúng chuẩn của makeup look ngày hôm nay thì Trang sẽ sử dụng glitter gel này của Alicia. Ở đây thì Trang có 7 màu khác nhau và mỗi màu thì sẽ có những cái loại hạt nhũ to nhỏ khác nhau. Cái chất gel này Trang thấy là kiểu ẩm mịn nè, khi mà apply lên trên mí mắt thì nó bám rất là tốt luôn, kiểu không có bị rơi rớt những cái hạt nhũ ở phần mí mắt dưới ha. Và cái chất nó dẻo rất là đã luôn mọi người, kiểu thoa lên bầu mắt thì sẽ hơi mát nữa. Hôm nay thì Trang sẽ sử dụng màu số 04 là cái tông nhũ vàng hồng rất là xinh luôn. Thì mình sẽ dùng tăm bông để apply nhẹ ở phần mí mắt bên dưới, và sau đó mình sẽ lấy thêm một chút nhũ nữa để apply ở phần mí mắt trên. Thì mình chỉ tập trung ở phần giữa bầu mắt thôi. Sau đó thì Trang sẽ dùng kẻ mắt màu rượu vang của Mercy, kẻ một đường eyeliner thật là mảnh sát chân mi, kéo dài ở phần đuôi hơn một chút xíu. Và mình sẽ bấm mi thật là cong. Và sau đó chuốt mascara thì Trang sẽ dùng mascara của Lemonade. Mascara này của Lemonade thật sự là giúp cong và dài mi rất là đẹp luôn. Say it's
okay if I'm far. Và vậy là phần make up mắt đã xong rồi. Make up mắt này thực sự rất là đơn giản nhưng mà rất là thu hút, sẽ thích hợp khi mà mình đi chơi hoặc là tham dự những cái buổi tiệc tối. Sau đó thì Trang sẽ dùng màu số 01 của bản Palette Duo này của Alicia để dùng làm màu má luôn. Thì cái màu má này sẽ cho tông cánh hồng khô phù hợp với màu mắt của mình hôm nay hơn. One more time, one more time, one more time. I should have told you that I love. Và sau đó thì Trang sẽ dùng highlighter của Roman. Cái này là dạng kem á, và có nhũ ánh hồng á, để apply ở những phần như gò má, sống mũi. Và để màu son tươi tắn hơn á, Trang sẽ dùng màu số 04 của Zero Velvet Tint của Roman để tán ở lòng môi. Và cuối cùng á, thì Trang sẽ dùng son tint này của Alicia. Đây là một dạng son tint bóng nhưng mà có phần nhũ trong đó. Tuy nhiên á, cái phần nhũ siêu mịn và nhỏ thôi, nên là khi mà lên trên môi á, sẽ tăng cái hiệu ứng môi căng mọng, trong trẻo nhưng mà không có hề bị lộ những cái hạt kim tuyến to rất là sến ha. Nên là 5 màu này Trang thấy rất là xinh. Đặc biệt là màu số 3 và màu số 5 sẽ rất là dễ sử dụng và dễ phối với những màu son nền ở phía dưới. Nhìn vậy thôi nhưng mà thực sự là 5 màu son này Trang thấy đều để lại lớp stain rất là lâu trôi luôn. I should have told you that I loved you. One more time, one more time, one more time. I should have told you that I loved you. Vậy là Trang đã hoàn thành xong make up look ngày hôm nay với những sản phẩm của Alicia rồi. Và để nhân đôi niềm vui thì hôm nay Trang sẽ có 3 phần quà giveaway nho nhỏ. Mỗi phần quà sẽ gồm một thỏi son Alicia Dazzle Tint và một hũ glitter gel rất là xinh. Và mình sẽ chọn ra 3 bạn may mắn nhất để trao tặng 3 phần quà này ha. Chi tiết về thể lệ tham gia giveaway á, mọi người xem ở phần mô tả video nha. Chúc mọi người may mắn. Và nếu mọi người thích video này thì đừng quên like và subscribe channel của Peach & Coffee và follow Instagram của Trang. Tạm biệt. You're the only